Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh những cây hoa lan. Với cách làm này, các bạn sẽ rất dễ dàng để giúp cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Những chiếc lá này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh sự lây lan từ cây này sang cây khác. Khi một cây hoa lan đã bị thối thì việc cần làm, các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Có rất nhiều nguyên nhân làm cho hoa lan dễ bị thối. Chất trồng bị nấm hoặc cây bị nhiễm khuẩn, và điều này làm cho những cây hoa lan của chúng ta bị thối rất nhanh. Các bạn hãy cắt bỏ hết những rễ thối này. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ. Khi các bạn thấy phần cắt này nó vẫn còn trắng và tươi thì hoa lan sẽ được hồi sinh rất nhanh. Những rễ khỏe như thế này các bạn sẽ giữ lại, vì nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất dễ dàng. Sau đó hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan, khi phần lõi đã bị hư thì các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Nó sẽ giúp cho cây của chúng ta được hồi sinh. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và lau những chiếc rễ này. Và cách làm này để giúp cho cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh. Vì nếu những chiếc rễ này bị nấm hoặc bị nhiễm khuẩn thì cách làm này cũng tạo điều kiện giúp cho cây được hồi sinh rất tốt. Và các bạn chỉ có thể hồi sinh được khi những gốc hoa lan có những chiếc rễ còn khỏe và phần này còn rất tươi. Các bạn sử dụng 600ml nước đun sôi. Khi sử dụng cà phê thì phần bã này các bạn đừng bỏ đi. Nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Các bạn chỉ cần sử dụng một thìa là đủ. Sau đó hãy chờ cho nước này nguội. Tất cả những dưỡng chất có trong đây sẽ rất tốt cho hoa lan. Khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Và hãy đặt gốc hoa lan vào đây. Các bạn cho nước cà phê này vào. Và hãy để trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại này, các bạn đừng bỏ đi. Khi các bạn sử dụng cách làm này
Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được khỏe mạnh, cây luôn được xanh tốt hơn. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây được phát triển rất tốt. Lá luôn rất sạch và rất khỏe mạnh. Sau đó các bạn sẽ tưới ngay vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ khỏi nấm và vi khuẩn rất tốt. Điều này sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh, rễ được hồi sinh. Sau đó các bạn lấy ra. Và đến lúc này gốc cây đã hấp thụ được những dưỡng chất có từ trong cà phê. Chúng ta sẽ yên tâm để hồi sinh. Các bạn trồng lại bằng vỏ thông. Cho rêu vào để giữ ẩm. Các bạn không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Và sau 5 ngày, các bạn tưới nước vào để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Trong những ngày bình thường chỉ tưới khi chất trồng khô, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chúng ta sẽ đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 3 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển. Cây nhỏ đã được mọc lên. Với những cách làm này, các bạn sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển cây nhỏ rất tốt. Là một trong những điều kiện tuyệt vời để giúp cho những cây hoa lan có thể phát triển được rễ, được khỏe mạnh hơn. Với phương pháp này, chúng ta chỉ cần duy trì độ ẩm thì rễ và cây nhỏ sẽ được phát triển rất tốt. Một phương pháp tuyệt vời. Và giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được phát triển tốt hơn. Các bạn vẫn sử dụng nước cà phê và chúng ta cho vào bình phun. Các bạn sẽ phun đều lên cây và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt và cây nhỏ sẽ được lớn rất nhanh. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Và chúng ta hãy để vào vị trí cũ. Kết quả sau 2 tháng, hoa lan đã được phát triển lên rất tốt. Các bạn sẽ có được những cây hoa lan xanh tốt hơn, cây khỏe mạnh hơn. Luôn có những cách làm và mình đã đều có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh cũng có thêm nhiều phụ đề để các bạn lựa chọn.
một trong những cách tuyệt vời. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và được hồi sinh khỏe hơn. Và giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Hãy cho thêm một ít rêu vào để giúp cho rễ được giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.